Thì sau khi mà chúng ta đi làm cái cầu thang rồi thì chúng ta sẽ đi tiến hành ta dựng các cái phần lan can. Thì lan can ở trong cái mô hình này thì chúng ta sẽ có lan can ở trong những vị trí bình thường và lan can ở trên cái cầu thang. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ lan can ở những vị trí bình thường. Sau đó thì mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ lan can ở vị trí cầu thang. Kế đến là mình sẽ hướng dẫn các bạn cách vẽ lan can ở vị trí cầu thang tiếp nối với lại cái phần sàn nhà. Và cuối cùng là mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chỉnh cái mẫu lan can theo ý muốn của các bạn. Thì đó là cái câu chuyện của trong cái phần mà chúng ta làm cái lan can này. Bây giờ đi vào trong cụ thể thì chúng ta sẽ làm như sau. Đối với những lan can ở vị trí bình thường thì các bạn có thể bắt đầu từ mặt bằng. Sau này các bạn làm quen rồi thì các bạn cũng có thể là bắt đầu từ phối cảnh cũng được. Ở đây mình sẽ bắt đầu từ mặt bằng nha. Mình sẽ bắt đầu từ mặt bằng tầng 2 và mình làm cái lan can ở vị trí này. Thì cái công cụ chúng ta sẽ dùng là railing. Mình sẽ vào trong cái phần railing này. Thì trong cái phần railing này thì chúng ta có các cái loại mà Revit 2025 để sẵn, bao gồm là loại lan can cao 900mm, loại lan can cao 900mm mà ống tròn, loại lan can cao 1100mm ống vuông nha, 900 đến 1100 là ống vuông, loại lan can có cái tấm panel là tấm glass, nó nằm ở phần dưới. Rồi lại có loại lan can là tay nắm là tay hình vuông rồi, và có thêm cái lan can là sắt, tạm gọi là cái sắt lá, sắt này kia của ông ta, thì các bạn có thể thử từng cái loại này. Nhưng mà mình sẽ bắt đầu từ cái loại lan can mà mặc định trước nha, 900mm như thế này. Và cái thao tác vẽ thì chúng ta sẽ vẽ một cái đường dẫn của lan can và chúng ta bấm finish là xong. Và cái đường dẫn của lan can thì yêu cầu là đó là một cái đường liên tục và nó không có bị đứt quãng đối với một đoạn lan can. Như vậy thì các bạn muốn vẽ lan can ở trong cái phạm vi từ đây qua đây thì các bạn chỉ cần là vẽ cái đường một cái đường dẫn từ đây rồi đi qua đến bên này. Chúng ta bấm finish, các bạn bấm finish là sẽ có cái lan can như thế này. Đây là cái lan can mà chúng ta vừa mới vẽ ra, đây là cái lan can nha. Và một cái lan can mà các bạn đã tạo ra rồi đấy thì trong cái thông số của nó sẽ gồm có thứ nhất là nó nằm ở đâu, cái thứ hai là nó nằm ở tầng 2, và cái chân của nó, nếu như các bạn muốn có làm lan can mà chân nó cách này lên thì các bạn có thể đẩy này lên hoặc là xuống. Ví dụ như cái băng cong này hôm trước chúng ta làm thì cái nền băng cong này nó thấp hơn cái nền ở trong là 50, thì chúng ta có thể là cho cái base offset này âm 50 thì các bạn sẽ có cái chân lan can này nó sẽ nằm ở trên cái nền như thế này đây nha. Rồi chúng ta có cái offset from path, thì offset này nó sẽ dịch chuyển cái lan can của bạn theo phương ngang so với lại cái đường dẫn. Hiện nay cái lan can nằm đúng tim của đường dẫn thì offset là nó là 0. Nếu như các bạn cho nó con số là 100 thì các bạn có thể thấy là cái đường dẫn của các bạn chúng ta đang vẽ ở trong này. Nhưng mà bây giờ cái lan can thì nó lại nằm ở ngoài này, và thậm chí ra ngoài hơn nữa thì tùy các bạn, ví dụ 400 nó nằm tít ở ngoài này. Đây là cái kiểu mà chúng ta vừa mới đưa ra. Còn nếu như các bạn dùng cái số âm 200 thì chúng ta sẽ đi vào bên trong này. Đây là cái ý nghĩa của chỉ số offset. Còn nếu như các bạn để không thì nó nằm đúng cái tim của cái đường dẫn chúng ta vẽ đấy. Và đối với lại cái lan can này thì các bạn có thể đổi thử sang các cái dạng khác, ví dụ như là 900mm và ống tròn. Các bạn thấy tiết diện của các cái ống là ống tròn nha. Chúng ta có thể đổi sang là 1100 thì các bạn sẽ có là cái kiểu này cũng là ống vuông nhưng mà nó cao hơn. Các bạn có thể thử sang cái glass panel bottom fill thì chúng ta sẽ có là phối hợp giữa những cái thanh sắt vuông này, thanh tay vịn là tròn với cái tấm kính. Rồi chúng ta đổi thử sang là handrail rectangular thì chúng ta sẽ có là cái tay vịn vuông này kết hợp với lại cái ống. Những cái ống này cái khoảng cách nó gần nhau hơn so với lại cái 1100 nhé. Các bạn có thể thấy 1100 thì khoảng cách này nó xa nhau hơn. Rồi chúng ta cũng có cái câu chuyện là nếu như các bạn đổi sang cái này EBC pipe plate stringer thì các bạn sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có những cái lan can mà nó có cái đường nét nó hơi uốn lượn, cái kiểu như này, chúng ta sẽ có được một cái này. Thì tất nhiên là những cái này thì chúng ta không dùng cái mẫu có sẵn để chỉnh thì cũng được, cho nên là mình sẽ quay ngược trở lại cái loại mà hết sức là cơ bản là loại 900 hoặc là 1100mm. Đây là một loại hết sức cơ bản của chúng ta nha. Thì thao tác vẽ ở trên cái mặt phẳng nó sẽ là như vậy. Nếu như các bạn muốn là thay đổi đường dẫn của lan can thì chúng ta có thể là
dùng chọn cái lan can và bấm edit path như ban nãy mình vừa mới bấm, và các bạn có thể chỉnh. Ví dụ như bây giờ các bạn muốn cho cái đường dẫn của nó là canh theo cái mép ngoài của cái ban công này thì chúng ta có thể là dùng công cụ align và chúng ta sẽ align cái này qua, đúng không? Khóa hay không khóa thì tùy các bạn ha. Rồi đây chúng ta lại tiếp tục và dùng công cụ align. Đó, và chúng ta sẽ align cái này qua. Rồi chúng ta có thể là dùng cái công cụ align ở trên cái mặt đứng này. Ví dụ chúng ta sẽ lấy cái mặt dựng này và chúng ta sẽ align cái đầu mút nhé, một cái đường thẳng này chúng ta có thể align được, chúng ta có thể bỏ khóa đi, chúng ta align cho nó bằng cái đường này. Tương tự như vậy chúng ta có thể align cái mặt này với lại cái đường này. Như vậy chúng ta bấm sau khi chúng ta chỉnh xong cái đường này, chúng ta bấm finish, chúng ta sẽ có được một cái đường lan can cái kiểu như thế này. Đối với cái phần như là phần tầng 3, các bạn lưu ý nha, chúng ta muốn vẽ hai đoạn lan can thì tất nhiên là các bạn sẽ vẽ thành hai đường, đúng không? Một đường thứ nhất thì chúng ta sẽ vẽ từ đây, đúng không? Qua đến bên này đấy, và chúng ta bấm finish. Rồi cái đoạn lan can thứ hai thì chúng ta sẽ vẽ từ railing, chúng ta sẽ vẽ từ cái đoạn bên này sang cái đoạn bên này. Và chúng ta bấm finish thì chúng ta sẽ có được hai cái đoạn lan can như thế này. Và trong mỗi cái view này, trong cái view mặt bằng, sau khi các bạn vẽ xong rồi đầy đủ rồi thì các bạn sẽ vào trong cái bảng VG của view, và chúng ta sẽ vào trong phần import thì này chúng ta tắt bớt cái phần những cái bạn vẽ AutoCAD đi để nhìn còn lại cái nét của Revit thôi, thì các bạn sẽ nhìn nó rõ ràng hơn. Ví dụ như trên này chúng ta cũng tắt bớt đi, tầng 2 tầng 3 chúng ta cũng tắt bớt đi, ví dụ như là VG nha, nó sẽ nằm ở trong cái mục là các cái file AutoCAD import vào. Thì chúng ta sẽ có được một cái giải pháp như thế này. Và cái lan can này của chúng ta thì nó đang nằm, ví dụ trong trường hợp các bạn muốn nó bằng mép tường, đúng không? Thì các bạn sẽ thấy là ví dụ chúng ta áng chừng là cái này chúng ta sẽ đưa nó offset vào, ví dụ mình offset vào đây là âm 25 thì nó sẽ bằng mặt như thế này. Mình offset vào âm 25 thì nó sẽ bằng cái mặt như thế này. Thì đây là cái câu chuyện của cái lan can mà chúng ta đang vẽ. Ví dụ đây là âm 25. Rồi. Đây là vẽ trên mặt phẳng bình thường, mặt ngang thì nó như vậy nha. Rồi kế đến thì mình sẽ vẽ tiếp đến sang cái lan can dành cho cầu thang. Thì lan can dành cho cầu thang ấy, thì khu vực cầu thang nếu như các bạn muốn dùng cầu thang cũng, và các bạn có thể suy ngược ra là vẽ cho cái bậc cấp, bậc tam cấp vào nhà, bậc cấp lối vào đấy cũng vẽ được như thế nhé. Thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì ở đây chúng ta chỉ cần vẽ trên mặt bằng này, các bạn vẽ một cái lan can nha, một cái railing. Các bạn sẽ vẽ ví dụ như chúng ta ở tầng 1 cái lan can, chúng ta sẽ đi theo cái cầu thang đi lên đến trên này, thì chúng ta sẽ bấm click vào đây một đoạn ha. Rồi tiếp tục, nếu như các bạn muốn vẽ liên tục nó không bị ngắt quãng như thế này thì các bạn trong quá trình vẽ ta bấm vào cái nút change ở đây để chúng ta vẽ các cái đường nét liên tục, thì chúng ta vẽ qua đây. Bảo đảm cái đường màu tím này nó nằm ở trong cái phạm vi của cái vế thang, các bạn có thể nằm đây, nằm vô trong, chứ đừng có nằm ra ngoài nha. Chúng ta nằm đây, nằm vô trong. Sau này các bạn muốn cái lan can của bạn lắp vào mặt ngoài của cầu thang này, các bạn có thể chỉnh offset, nhưng mà cái đường dẫn màu tím nó sẽ nằm ở trên cái chu vi này. Sau và chúng ta sẽ chọn cái loại lan can ta muốn vẽ, ví dụ chúng ta chọn cái loại này 1100, chúng ta bấm finish nhé. Thì sau khi các bạn bấm finish xong rồi thì chúng ta sẽ vào trong cái 3D này. Chúng ta có thể là làm nhanh bằng cách là chúng ta dùng cái cầu thang, ta dùng cái lệnh BX để view nhanh một cái view 3D ở đây. Thì chúng ta sẽ có một cái đoạn lan can nó xuất hiện bình thường như thế này. Đây là cái đoạn lan can chúng ta vừa mới vẽ hết sức bình thường. Chúng ta có thể để cho nó xuống cái base level, xuống dưới nó là tầng 1, nó nằm ở đây nha. Sau khi mọi người đã làm như thế này xong rồi thì mọi người có thể dùng là pick new host. Đối với cầu thang thì pick new host, chúng ta thả vô đây và chúng ta bấm chọn cái cầu thang thì các bạn có thể thấy là nó sẽ nhảy lên, nó nhận tự động, nó nhận cái cầu thang của mọi người để trở thành một cái vật chủ, và sau đó thì nó sẽ nằm như thế này. Và khi nó nằm như thế này rồi thì mọi người có thể thấy là lan can ta hiện nay đang nằm nửa trong nửa ngoài, thì các bạn có thể chỉnh. Lúc này các bạn chọn cái này và các bạn chỉnh cái offset from path này, chúng ta sẽ chọn là âm 25 thì nó sẽ đi vào trong, nó nằm trọn vẹn ở trên cái chu vi của cái cầu thang của chúng ta. Đây chúng ta có một cái lan can nó chạy như thế này nha, và cái phối cảnh của nó ở đây rất là nhanh chóng và dễ dàng nhá. Chúng ta làm tương tự cho cái cái cầu thang ở trên tầng 2 này bằng cách là mọi người có thể lên trên đến tầng 2. Tiếp tục thì mọi người lại dùng cái công cụ là railing và chọn cái loại là 1100 đấy, và chúng ta sẽ vẽ nhé.
chúng ta sẽ vẽ từ ví dụ chúng ta vẽ luôn từ đây, chúng ta vẽ qua đây, rồi chúng ta vẽ qua đến đây, và chúng ta vẽ tiếp tới đây. Rồi chúng ta bấm finish và chúng ta sẽ có được một cái lan can nằm đây. Sau khi nằm đây rồi, ta chọn cái lan can này, chúng ta pick new host là cái cầu thang này, và chúng ta cũng chỉnh cái offset của nó là xuống âm 25 là các bạn sẽ có được một cái lan can nó đi theo cầu thang rất là nhanh chóng, rất là dễ dàng. Chúng ta có cái này, đó là cái câu chuyện mà dựng lan can cho cái cầu thang, hoặc là cho bậc cấp, hoặc là cho những cái chỗ nào các bạn dùng công cụ stair, hay là thậm chí các bạn dùng công cụ ram dốc ở trên này để các bạn điều chỉnh, các bạn dựng. Đây cái ram dốc này các bạn lắp lan can thì nó cũng hết sức dễ dàng như thế, miễn làm sao cái đường màu tím nó nằm trên chu vi của cái cầu thang là được. Kế đến thì cái việc xử lý giữa lan can cầu thang với lại cái chỗ nối này thì chúng ta sẽ xử lý như thế nào. Thì sau khi các bạn đã đưa lan can lên nhận cầu thang rồi thì các bạn lại bấm vào cái phần edit path của nó tiếp nha. Rồi chúng ta sẽ quay lại cái tầng 1 đây, chúng ta lên tầng 2 đi cho dễ nhìn. Thì đối với cái lan can này, sau khi các bạn đã chọn là edit path rồi, nhưng mà việc này là phải làm sau khi các bạn cho cái lan can nó nhận cái cầu thang nha. Còn làm trước các bạn vẽ thành một cái vòng lặp như thế này nó không nhận đâu. Các bạn tiếp tục nha, cho nó nối dài tới đây và các bạn sẽ cho nó đi theo cái mép sàn đây, chẳng hạn như thế, và các bạn sẽ cho nó về đây. Đó, và chúng ta sẽ bấm finish. Chúng ta bấm chúng ta vẽ một cái đoạn từ đây qua đến đây nha, và chúng ta bấm finish. Finish xong thì chúng ta sẽ có được một cái đoạn lan can như thế này. Tức là cái đoạn này nó chỉ xuất hiện, nó chỉ chấp nhận các bạn vẽ chỉ khi nào mà các bạn vẽ cái đoạn đó, sau khi các bạn nhận cái vật chủ ở đây xong thì nó mới chấp nhận đi cái đoạn này cho các bạn thôi. Tiếp tục tương tự như vậy cho cái đoạn này, chúng ta edit path ha. Edit path chúng ta sẽ lên tầng 2, ví dụ như tầng 2 thì chúng ta sẽ vẽ cái cho nó đi ra từ cái vị trí này đi. Rồi ở trên tầng 2 chúng ta đi lên trên cái tầng 3, chúng ta vẽ tiếp một cái đoạn đi ngang qua đây, đi thẳng qua túc bên này luôn. Đây, chúng ta sẽ cho nó băng ngang qua tới cái bức tường này luôn. Rồi, chúng ta bấm finish nha. Rồi, như vậy thì cái lúc này cái lan can của chúng ta nó mới nhận cái câu chuyện là đi từ đây này. Các bạn có thể thấy là nó đi liên tục từ đây, nó đi lên đây, nó đi qua đây, và chúng ta sẽ có được một cái lan can cầu thang nó hoàn chỉnh như thế này. Đây là cái cách mà các bạn có thể xử lý cái lan can làm sao cho nó đi lên, nó kết nối với cái sàn nó tốt hơn. Các bạn thấy chúng ta sẽ có cái mô hình nó gọn gàng như này ha. Đến cái phần thao tác kế tiếp là cách chúng ta hiểu thông số để chúng ta chỉnh được cái lan can về mặt cơ bản là đúng ý của chúng ta. Tất nhiên là để chỉnh được 100% đúng ý của thiết kế của chúng ta thì nó sẽ cần nhiều thứ thông tin nâng cao khác nữa. Tuy nhiên về mặt cơ bản thì chúng ta sẽ hiểu thông số để chỉnh như sau. Đầu tiên thì mình sẽ chọn lại cái lan can ở ngoài này và mình sẽ vào trong phần edit type, và sau đó mình sẽ rename cái loại này nha, sang cái loại là những cái gì chúng ta đã đặt tác động vào, chúng ta sẽ đặt tên nó ra, để sau này chúng ta nhận diện, chúng ta sử dụng cho nó dễ. Thì đây là trong cái thông số này là thông số điều chỉnh của một cái lan can. Đầu tiên là về cấu trúc chung của một cái lan can ở trong Revit nó được quản lý như thế nào, thì chúng ta sẽ có những cái thứ như sau. Cái đầu tiên đó là cái câu chuyện nếu những cái lan can mà nó có cái top rail này được đánh dấu vào thì chiều cao của lan can sẽ được chỉnh bởi cái chiều cao của top rail ở trong cái phần này. Tức là nếu chúng ta muốn có một lan can 1001 thì chúng ta sẽ chỉnh vào đây là 1001 để cái con số ta cần chỉnh, và thanh top rail nó chính là cái thanh này. Đây là cái thanh trên cùng của một cái lan can nếu như mà có sử dụng nha, tại vì có những cái lan can chúng ta không cần phải sử dụng cái top rail này, nhưng mà nếu như có thì nó sẽ quyết định cái chiều cao của lan can. Trong trường hợp mà một cái lan can nó có những cái thanh rail, những cái thanh rail phụ ở bên dưới này, thì cái việc khai báo những cái thanh này nó sẽ nằm ở trong cái mục là rail structure này, ở trong cái bảng edit này. Các bạn sẽ phải vào trong edit này, các bạn add thêm những cái thanh rail này. Thì trong trường hợp mà chúng ta không có dùng cái top rail, tức là không có dùng cái thanh trên cùng này, chỉ dùng những cái thanh ở bên dưới này cũng được. Như vậy thì chiều cao của lan can lúc này nó sẽ được quyết định theo cái thanh rail ở trên cùng, nếu như không có top rail nha. Những cái thanh dọc
Ở trong cái lan can này, đây là những cái thanh dọc, những cái cấu trúc mà rải theo cái chiều phương dọc như thế này, thì những cái này nó gọi là, trong lan can thì nó gọi là baluster, là cái dòng thứ hai này, baluster nha. Và cái quy tắc điều chỉnh của nó thì nó sẽ nằm ở đây, bao gồm là baluster hình dạng như thế nào, khoảng cách ra sao thì chúng ta sẽ tìm ở trong cái phần ở bên dưới này chúng ta làm. Ở một số cái kiểu mẫu lan can là cái thanh ở trên này nó cao tới 1001, nhưng mà người ta muốn là có những cái thanh tay vịn ở tầm thấp thấp ngang tầm tay người đi để người ta vịn vào. Thì nếu như có sử dụng cái đó thì nó gọi là handrail, tức là khai báo riêng, tức là khai báo thêm một cái thanh ngang, một dạng thanh ngang nữa mà cho phép ta đưa cái tay vào, ta nắm, ta đi di chuyển. Thì thiệt ra là handrail, top rail và rail thì cái tên gọi có thể khác nhau, nhưng mà thông số và cách điều chỉnh thì nó tương tự như nhau. Trong đó thì cái ông top rail này với ông handrail là giống nhau nhiều nhất, còn ông rail này thì nó đơn giản hơn, nó chỉ cần khai báo cao độ là được. Thì đó là cái câu chuyện về cơ bản về mặt thông số. Đầu tiên về cái câu chuyện đó là chúng ta thay đổi được cái chiều cao của cái lan can, thì các bạn có thể thay, nếu như các bạn dùng top rail, các bạn chỉ cần đơn giản là các bạn sẽ nhập vào đây 1800, các bạn apply thì chúng ta sẽ có một cái lan can nó cao lên 1800 như thế này. Thì đây là cái cao độ được quyết định bởi top rail. Còn đây 1100 thì các bạn sẽ chỉnh vào đây là 1100. Đối với lại cái thanh top rail này, nếu như mà có dùng thì nó sẽ được điều chỉnh ở trong một cái bảng riêng. Hiện nay đang dùng cái rail là rectangular 50 x 50 mm. Các bạn muốn thay, có nghĩa là cái thanh này tiết diện của nó hình vuông nhân 50 x 50. Nếu như các bạn muốn thay thế thì các bạn sẽ bấm vào dấu 3 chấm. Và các bạn sẽ chọn, thì trong này nhớ có những cái kiểu mặc định mà nó có sẵn đây, ví dụ như là có hình tròn, đường kính là 40. Đây các bạn dùng đường tròn thì chúng ta sẽ có một cái tiết diện hình tròn ở đây. Nếu như bạn muốn thay sang cái mẫu handrail khác ha, các bạn muốn có hình ellipse thì chúng ta sẽ có hình ellipse, mà chúng ta có muốn là hình circular 40 ở đây, và có extension top and bottom thì các bạn có thể thay đổi vào trong cái loại này. Ví dụ ở đây mình lại quay lại cái phần 50 x 50 nhé, thì chúng ta sẽ chọn vào 50 x 50 đây. Đối với lại một cái chỉ số như thế này, một cái chỉ số của một cái thanh top rail, các bạn có thể chỉnh được những cái gì nữa. Thứ nhất là các bạn có thể thay đổi được cái tiết diện của nó. Ngoài cái việc là sử dụng cái tiết diện chỉnh sẵn này, thì các bạn có thể thay đổi được cái profile, tức là cái mặt cắt tiết diện ở trong này, sang những cái mẫu profile khác mà các bạn có sẵn ở trong này. Ví dụ trong Revit khi mà các bạn đưa vào thì các bạn có thể là thay đổi nó ở trong cái phần profile này ở đây. Apply cái nha, thì chúng ta sẽ có được một cái là cái profile nó dạng như này. Đây là cái profile chúng ta vừa mới đưa vào. Nếu như các bạn muốn có nhiều cái profile khác nhau hơn thì các bạn có thể vào menu insert và các bạn sẽ vào trong cái low family để tiếp cận với lại cái family của Revit. Sau khi các bạn vào trong cái low family này rồi thì các bạn sẽ tìm đến cái thư viện mặc định, hay là thư viện các bạn download về đó, để các bạn lấy các cái profile khác nhau. Ví dụ như ở đây mình sẽ đây, và chúng ta sẽ vào trong library, vào phần English. Đây thư viện mặc định của Revit 2025. Chúng ta sẽ add nó vào đây cho nó nhanh, và chúng ta sẽ tìm đến cái mục là profile. Trong profile này các bạn tìm đến cái mục là railing. Thì trong railing này nó sẽ có những cái profile, ví dụ như có profile như thế này. Các bạn muốn làm cái tiết diện của lan can nó kiểu như thế này thì các bạn có thể là load nó vào và thay đổi. Ví dụ decorate rail, ta bấm open ha, và chúng ta sẽ chọn vào trong cái ông này, chúng ta bấm edit type. Chúng ta vào trong cái phần top rail này và chúng ta sẽ thay đổi ở trong cái phần profile của nó sang cái decorate này, chúng ta bấm ok. Đây các bạn có thể thấy là cái thanh này nó thay đổi liền nhé. Thì đó là cái cách chúng ta thay đổi nếu trong trường hợp ta muốn. Còn nếu như mà bình thường thì các bạn có thể để ở cái dạng là rectangular, bình thường square handrail 50 x 50 đây, mình điều chỉnh. Vật liệu cho cái phần rail này, nếu như các bạn muốn thay đổi thì các bạn có thể thay đổi ở trong cái phần material của nó, trong cái phần top rail nha. Và sau đó thì chúng ta bấm ok. Về mặt cơ bản này cần như thế đó.
Đối với lại những cái thanh baluster là những cái thanh dọc như thế này thì các bạn muốn điều chỉnh khoảng cách của nó thì chúng ta sẽ vào trong phần edit type này, chúng ta vào trong cái phần baluster placement để chúng ta có thể điều chỉnh. Trong cái phần baluster placement này thì hiện nay thứ nhất là nó có các cái thanh này đang dùng cái thanh là baluster square 25 mm và cái chân của nó, một cái baluster này thì cái chân của nó sẽ bắt đầu từ host. Nếu các bạn vẽ ở trên cái sàn thì nó là cái sàn, cái vật chủ của nó là cái sàn hay là cái host. Nếu như các bạn vẽ cầu thang thì nó sẽ nhận cái cầu thang làm cái host cho các bạn. Còn cái đỉnh của cái baluster này đang nhận là top rail element, và cái này nó có offset thêm lên xuống bao nhiêu nữa hay không, nó giống như cái cột mà chúng ta đã vẽ thì các bạn chỉnh thêm vào, còn hiện nay là không thì nó đều sát sàn lên đến đây. Thì đó là cái câu chuyện của thông số. Và chúng ta đang quan tâm đến câu chuyện là làm sao để cho các cái thanh này nó gần nhau hơn, thì đó là cái chỉ số nó mang tên là distance from reverse ở đây. Hiện nay đang là 275, nếu như các bạn muốn cho nó nhỏ lại thì là các bạn hãy chỉnh xuống 120 chẳng hạn như vậy ha, và ta bấm ok. Thì về cơ bản chúng ta sẽ có được một cái thanh hệ thống thanh nó chạy như thế này, và cái nguyên tắc của nó là 120 đó thì nó sẽ tính từ đâu. Thì nếu như mình bấm sang cái phần mặt đứng này và mình đánh dấu cho bạn xem thì đối với lại cái thanh rail này nó sẽ có cái tim của cái đường này đến tim của cái đường này, và hai cái này nó cách nhau một cái khoảng là 120 là ok. Thì đây là cái câu chuyện của cái thanh baluster. Thì ngoài cái thanh baluster này thì đây là cái thanh mặc định, và cái thanh này chúng ta có thể tìm thấy ở đâu và chúng ta điều chỉnh vật liệu của nó ở đâu, thì chúng ta lại không có điều chỉnh ở trong cái phần edit type của cái rail nha. Các bạn muốn điều chỉnh cái vật liệu của các cái thanh này thì các bạn sẽ tìm đến trong cái cây thư mục này, tìm đến cái mục family, và chúng ta sẽ tìm đến cái hạng mục là liên quan đến railing này. Ở trong cái railing này thì chúng ta sẽ có cái phần baluster, các bạn cứ nhớ cái chữ này nha. Và cái baluster chúng ta đang dùng là cái baluster square, thì nó có hai cái size là 30 là 20 với lại là 25. Thì đó là những cái baluster mà đang được đưa vào trong này. Hiện nay nó cũng có cái baluster là steel flat upright này, đó là cái sắt lá 50, kích thước của nó là 50 x 12. Các bạn có thể là thử thay đổi cái cấu trúc của cái rail này, thay vì các bạn chọn baluster là cái thanh square 25 này, các bạn có thể thay đổi sang một cái thanh khác. Đó là cái thanh steel flat upright này 50 x 12 nha. Các bạn bấm ok thì các bạn sẽ có được những cái thanh lan can của bạn được làm bằng bởi những cái thanh sắt lá như thế này. Đây là những cái thanh mà các bạn mới dùng. Và tất nhiên là những cái thanh này thì các bạn thay đổi kích thước của nó ở trong này, và cái vật liệu đây, chúng ta muốn thay đổi vật liệu cho nó thì các bạn sẽ thay đổi ở trong cái phần family, ở trong cái trục family này các bạn thay đổi nhé. Và khi các bạn muốn lấy thêm những cái family khác vào thì các bạn có thể là chọn sang cái thư mục mặc định và các bạn tìm đến cái mục là railing. Chúng ta sẽ tìm đến cái thư mục là baluster, thì trong này nó có một số cái baluster nó cũng hình dáng nó cũng vui vẻ, nhẹ nhàng cho các bạn. Ví dụ như chúng ta sẽ có những baluster theo kiểu trang trí như này, nó có hình thù và nó có ngay cả tấm kính, có cả những cái bắt kính như này. Thì tấm kính nó cũng hiểu là baluster, và cái khoảng cách giữa các tấm kính cũng được điều chỉnh theo cái kiểu mà chúng ta vừa mới hiểu nha. Giờ ở đây chúng ta sẽ có những cái thanh này, chúng ta có thể đưa vào thử một thanh nha. Ví dụ mình đưa vào cái thanh hình tròn này, nó gọi là baluster custom 2, mình bấm open. Sau khi mình đưa vào open rồi thì nó sẽ nằm ở trong cái mục custom 2 như này, nó có hai cỡ là 20 x 25. Thì mình cũng có thể là edit type và mình sẽ baluster placement, mình có thể thay nó vào đây. Hoặc là các bạn muốn là tạo ra sự phối hợp giữa nhiều loại thanh với nhau thì các bạn có thể là insert thêm ở trong cái bảng này, thì chúng ta có thể là duplicate thêm, ví dụ duplicate một cái, hai cái ha, duplicate vào đây, xong rồi bắt đầu chúng ta sẽ thay những cái thanh này. Ví dụ thanh này chúng ta sẽ đổi sang thanh là custom 2 25, thanh này thì chúng ta sẽ đổi sang cái thanh là square 25. Đấy, một bộ 3 thanh như thế này, và khoảng cách giữa các cái thanh là 120, thì cứ thanh thứ nhất, thanh thứ hai, thanh thứ ba, xong rồi lặp lại thanh thứ hai, thứ ba, cứ thế làm cho hết cái lan can của bạn. Rồi ok nhé. Thì chúng ta sẽ có được một cái lan can cái kiểu như này. Đây, thanh custom này. Đây nó sẽ đi theo cái chiều chúng ta vẽ bắt đầu từ đây, thì đây là điểm bắt đầu. Ban nãy chúng ta vẽ cái lan can này là chúng ta đi từ đây qua đây, thì đây là điểm bắt đầu của lan can và đây là điểm kết thúc nha. Như vậy thì thanh đầu tiên này, thanh custom này, thanh thứ hai thanh vuông này, thanh thứ ba là cái thanh lá này. Đó là những cái thanh mà chúng ta đang có. Và ở những cái vị trí đầu này, đây là những cái vị trí này nha.
cái vị trí đầu tiên này, cái vị trí ở góc này và cái vị trí ở cuối này, thì những vị trí này ở trong cái chỉnh những cái thanh dọc thì nó gọi là post, hay là chúng ta tạm hiểu là những cái trụ. Đây những cái trụ chính nha, 1 này, 2 này, 3 này. Thì những cái trụ này thì chúng ta sẽ chỉnh ở đâu? Ví dụ chúng ta chỉnh cũng ở trong cái phần baluster thôi. Chúng ta sẽ chọn cái cầu thang lan can nhé, chúng ta vẫn edit type vào phần baluster. Thì cái trụ post này nó sẽ nằm ở bên dưới này, đây là cái phần mà chỉnh cho các cái post. Các bạn có thể là chọn những cái post khác nhau cho cái này và những khai báo về khoảng cách cho cái post này, ví dụ như chân post đi từ đâu đến đâu, rồi nó có đi ra đi vào so với lại cái đầu của cái lan can hay không, cái thư viện của nó thì chúng ta sẽ dùng cái gì. Ví dụ như là chúng ta để cho các bạn dễ nhận biết thì chúng ta sẽ chọn cái round nhé, hoặc là chúng ta có thể là vào trong cái phần menu insert đi. Mình sẽ vào trong menu insert này, mình sẽ load family, chúng ta lại chọn này, có những cái trụ post như thế này, mình sẽ chọn một cái trụ post nó diêm dúa, nó dễ nhận biết một chút để cho các bạn như cái kiểu này đi. Nó có một cái quả bóng ở trên đầu nha, bấm open. Thì sau khi open xong thì mình sẽ vào trong này và mình edit type cái railing và mình sẽ vào trong cái phần baluster này và mình sẽ chọn cái sang cái trụ mà post có cái quả bóng trên đầu và cái size của nó là 100 đi. Đó, đây mình sẽ chỉnh sang cái này nha, 100 hết để cho các bạn dễ nhận biết. Đó, ok. Thì lúc này các bạn thấy là đây những vị trí này là nó bỏ những cái trụ, nó không theo cái quy luật này nha, nó bỏ những cái trụ này, tức là những vị trí đầu, cuối và góc thì chúng ta có thể là thay đổi sang những cái trụ khác để chúng ta bỏ. Tất nhiên là nó có thể dùng cái này, có thể dùng cái thanh này trong này để làm cái trụ post cũng được. Đó là cái câu chuyện của cái phần trụ post nếu như các bạn muốn điều chỉnh. Rồi một cái câu chuyện nữa đó là chúng ta bấm edit type nhé, và chúng ta muốn thêm những cái thanh lan can phụ trên và dưới thì chúng ta có thể bấm vào cái phần rail structure đây và chúng ta thêm. Thì này cái bảng này trống trơn cho nên cái mẫu lan can nó không có. Nó có thể insert và chúng ta sẽ đặt tên cho nó, ví dụ như ở đây mình sẽ đặt tên là R100, tức là mình muốn ở dưới lên cách này 100 có một cái thanh thì mình sẽ đặt vào đây là 100 xong rồi thì chiều cao của nó là 100 và mình sẽ cho nó một cái profile là một cái profile hình tròn nhé, hoặc là hình vuông cho nó phù hợp với lại square đi, cho nó square. Mình sẽ cho một cái tiết diện là hình vuông 20x20 và vật liệu thì nếu như các bạn muốn thay đổi nhập vào đây. Sau đó thì mình sẽ làm thêm một cái thanh nữa, mình đặt tên cho nó là R8 R850. Mình hay đặt tên những cái thanh rail này có cái cao độ phụ để mục đích của mình là sử dụng cho cái việc sau nó dễ dàng hơn, ví dụ 850 như thế này. Rồi mình sẽ cho nó là cũng là cái square handrail, rồi người ta bấm ok nhé. Ok, thì lúc này cái lan can của mình xuất hiện thêm hai cái thanh ngang nữa. Khi mà chúng ta xuất hiện thêm hai cái thanh ngang nữa như thế này thì các bạn có thể là tinh chỉnh cao độ của nó thông qua cái bảng vừa rồi. Đối với những cái thanh dọc này, khi chúng ta xuất hiện những cái thanh ngang như thế này thì chúng ta có thể là edit type, chúng ta vào cho cái phần baluster placement. Ví dụ như bây giờ ba cái mẫu thanh này thì mình có thể thử thay đổi cho các bạn xem. Ví dụ mẫu thứ nhất thì mình sẽ cho nó bắt đầu từ cái thanh R100 này kết thúc ở thanh không phải tốt nữa mà R850. Thanh thứ hai mình sẽ cho nó bắt đầu từ host và kết thúc ở thanh R850, và thanh thứ ba nó sẽ bắt đầu từ R100 và nó kết thúc ở top rail element. Đó, mình thay đổi đi. Ok, thì cái đấy là sẽ giúp cho các bạn có thể tùy chỉnh được những cái mẫu lan can mà các bạn mong muốn thông qua cái chỉnh cao độ thanh baluster. Đặc biệt là khi các bạn có những cái thanh ngang thì chỉnh nó càng dễ hơn nữa và nó hợp lý hơn nữa. Thì đây là cái mẫu lan can mình vừa mới minh họa cho các bạn xem ở trên cái mặt phẳng bình thường. Và với cách hiểu và thông số như vậy thì các bạn có thể thay thế bất kỳ cái gì vào trong cái mẫu lan can của mình, và các bạn có thể chỉnh được cái khoảng cách của nó. Chỉ cần nhớ một điều đó là cái khoảng cách giữa các baluster này, kể cả tấm kính cũng gọi là baluster, là nó là khoảng cách giữa hai cái tim của cái trụ này với nhau ha. Đó, chúng ta sẽ có cái khoảng cách này, đó chính là cái khoảng cách giữa các baluster. Đối với cái lan can này, khi mà các bạn đi vào trong cái cầu thang, ví dụ ở đây mình bấm BX lại cầu thang nhé. Đây các bạn có thể thấy là khi mà chúng ta đi vào trong cái cầu thang, chúng ta chỉnh rất là nhiều thứ, nhưng mà khi mà đi vào trong cái cầu thang các bạn thấy là cái lan can của chúng ta chỉ nhận là thanh chiều cao của lan can này
Rồi nhận cái thanh ngang này, nhận cái trụ post này, nhưng mà lại không nhận những cái thanh dọc ở đây. Các bạn thấy mặc dù chúng ta chỉnh cùng một loại với lại cái lan can ở ngoài ban công nhé, nhưng mà ở trong mô hình ở trong lan can cầu thang thì nó không chịu. Lý do là vì sao? Tức là vì chỗ này trong cái phần edit type này, ở trong cái phần baluster placement, nó có thêm một cái thông số nữa, đó là use baluster per trick on stair. Tức là khi cái cầu lan can này nó nhận cái cầu thang làm vật chủ ấy, thì nó lại theo cái quy tắc này, chứ nó không theo, nó phủ nhận hoàn toàn quy tắc này. Thì quy tắc này nó có cái gì? Quy tắc này nó báo là cứ mỗi bậc nó sẽ rải hai cái cây baluster, là hai cây dọc, và cái hai cây dọc nó lấy là cái thư viện là cái cây square 25, cho nên các bạn thấy cứ mỗi bậc nó rải hai cây nhé. Đây, mỗi bậc nó rải hai cây, nó không quan tâm đến câu chuyện trên này nữa nếu như mà chúng ta làm trên cầu thang. Như vậy thì trong trường hợp chúng ta muốn lấy cái quy luật này, chúng ta thả vô cái cầu thang này, thì chuyện của bạn là hết sức là đơn giản, là các bạn sẽ bỏ cái dấu tích này đi, tức là coi như trên cầu thang nó cũng nhận cái quy luật ở bên ngoài, là bấm ok. Ok, cái nữa thì chúng ta sẽ có được một cái lan can cái kiểu như này. Đây là cái lan can, nó sẽ nhảy lên trên cái cầu thang của ta, nó nằm như thế này. Rồi đây là trong cái trường hợp mà mình tạm gọi là may mắn nghĩa là sao? Tức là cái cũng chưa may mắn lắm, tức là một cái bộ như này, đây là một cái chiều dài của một cái lan can, thì khi mà một bộ 3 thanh nó sẽ tạo thành một cái mẫu pattern, nó sẽ lặp đi lặp lại ở trên cái chiều dài của chúng ta. Ví dụ đây là một cái mẫu pattern có 3 cái thanh, tức là phải đủ một cái vòng lặp 3 thanh này nó mới rải vô, thì cái khoảng cách này nó bị dư, tức là chia không hết. Ví dụ ba cái này là cách nhau là 120 là 360, tổng chiều dài của lan can này chia cho cái module này chia không hết, nó còn dư một cái khúc như thế này, thì cái khúc này nó không biết làm gì, nó để trống. Hiện nay chúng ta chưa có khai báo gì cho nó, thì nó để trống. Cái cách xử lý đơn giản nhất cho các bạn để khi mà đi tạo ra một cái lan can mà phối hợp nhiều thanh với nhau như thế này á, thì các bạn sẽ vào trong cái phần edit type này, và các bạn sẽ vào trong phần baluster này. Chúng ta sẽ chọn cái chế độ đó là chọn là split pattern to fit, tức là sẽ co giãn các cái module này để sao cho nó chia cho nó chẵn số ra. Là bấm ok, chúng ta bấm ok. Đấy, thì như vậy thì nó sẽ tự động nó co giãn các cái pattern này ra, tức là khoảng cách nó không chính xác là 120 nữa, nó có thể là chỗ thì 130, chỗ thì 125, đại khái như thế. Miễn làm sao cho trên một đoạn lan can này thì các cái module được rải ra một cách là đều đặn nhất có thể. Thì đây là cái câu chuyện để chỉnh một cái lan can cơ bản ở trong mô hình như thế nào nha các bạn. Và tất nhiên còn nhiều cái thủ thuật chỉnh nâng cao khác nữa thì tùy theo, tại vì cái việc mà thiết kế cầu thang với lan can trong thực tế thì muôn hình vạn trạng. Nếu các bạn mà quan tâm đến các cái thông số điều chỉnh khác nữa thì các bạn thể tìm đến cái chuyên đề mà Revit cầu thang với Revit lan can ở trên cái kênh của mình, để các bạn có thể là xem chuyên sâu hơn về cái chủ đề cầu thang với chủ đề lan can. Còn về mặt cái thông số cơ bản mình giải nghĩa như thế để các bạn có cái nền tảng để các bạn tiếp tục hoàn thiện cái mô hình của mình ở mức độ căn bản, hay làm tiền đề cho cái mô hình kế tiếp nha.